棒。贝贝丁。Chào các bạn. Hả? Cá mập con đang đi tìm gì đó? Bạn đang tìm gì thế, cá mập con ơi? Ồ, cá mập con đang buồn chán. Bạn ấy đang tìm ai đó để chơi cùng đây mà. Ồ, nhìn kìa, là sao biển. Nhưng các bạn ấy đang đi đâu vậy? Cùng đi theo các bạn ấy nào. Wow! Một biển đầy sao, toàn là các bạn sao biển kìa. Trông thật lấp lánh và tuyệt đẹp. Hả? Bạn cũng muốn có họa tiết ngôi sao hả, cá mập con? Làm cách nào để gắn sao lên người cá mập con đây? Wow! Thật nhiều màu sơn và những hình dáng đáng yêu. Bằng những thứ này, ta có thể hô biến cho cá mập con ngay thôi. Ta thử sơn màu xanh navy này trước nha. Nào, giờ hãy dán hình ngôi sao lên. Wow, thật là lấp lánh, cá mập con à. Bạn là cá mập ngôi sao xinh đẹp nhất đại dương đó. Cá mập ngôi sao, chu chu du du du. Cá mập ngôi sao, chu chu du du du. Cá mập ngôi sao, chu chu du du du. Cá mập ngôi sao. Wow, bạn thậm chí còn tỏa sáng hơn những ngôi sao kia nữa. Cái gì đang lăn tròn ở đằng kia vậy? Cùng đi theo nó nào. Wow, là một biển đầy trái tim đáng yêu. Cá mập con, bạn cũng muốn có họa tiết trái tim phải không? Để chúng mình hô biến cho bạn lần nữa. Cùng sơn màu hồng nào. Và cùng dán hình trái tim lên nữa. Wow, cá mập trái tim. Bạn dễ thương quá cá mập con ơi. Cá mập tim chu chu du du du. Cá mập tim chu chu du du du. Cá mập tim chu chu du du du. Cá mập trái tim. Wow, có gì chuyển động ở đằng kia kìa. Cùng đi lại kia xem thử nha. Wow, biển ở đây toàn là mây. Trông như mọi người đang nghỉ ngơi trên mây vậy. Lần này, vẽ cho bạn họa tiết đám mây nhé. Hãy dùng màu xanh da trời. Chúng ta thêm hình dáng mây nữa nhé. Wow, cá mập mây bông. Xong rồi. Cá mập con nhẹ bồng bềnh như mây vậy. Cá mập mây chu chu du du du. Cá mập mây chu chu du du du. Cá mập mây chu chu du du du. Cá mập mây. Hả? Cái gì đang đung đưa ở kia vậy? Hãy lại gần để xem kỹ hơn nào. Wow, nhìn những bông hoa xinh đẹp nè. Biển ở đây có mùi thơm rất dễ chịu. Cá mập con, lần này mình sẽ vẽ họa tiết hoa cho bạn nhé. Hãy sơn màu xanh lá cho bạn nào. Và đừng quên những hình dáng bông hoa. Wow, đã hoàn thành cá mập hoa rồi. Bạn có mùi thơm thật ngọt ngào. Ôi không, các bạn ông tưởng cá mập con là hoa thật kìa.
nhánh nào, trốn vào chỗ kia thôi. Ca mập hoa, chu chu du du du. Ca mập hoa, chu chu du du du. Ca mập hoa, chu chu du du du. Cá mập hoa. Cá mập ngôi sao, cá mập trái tim, cá mập mây, cá mập hoa. Các bạn thích tạo hình nào nhất nè? Các bạn cứ chọn họa tiết đi. Lần sau chúng ta sẽ hô biến cho cá mập con nữa nhé. Hẹn gặp lại lần sau. Tạm biệt. Này các bạn, điểm qua cái trò chơi thú vị của chúng mình, Hòa Ping Pong Plus. Hãy chơi thử miễn phí ngay bây giờ.